đã cam kết, mình đã làm với tiến độ với chủ đầu tư thì không có một cái lý do gì để lùi cả. Mãi trong vòng 2 và đêm mai sẽ đổ khóa 2. Bây giờ họp là 7 giờ tối thì bây giờ vẫn còn kịp để làm. Đúng 10 giờ 30 là phải xong. Hôm nay giới thiệu với anh em là cái một dự án mà mình mới họp để em nhận thông tin. Nhà máy này thì là sản xuất linh kiện điện tử. Thì hiện tại bây giờ là nhà máy của họ đang sản xuất và có diện tích họ đang cần phải mua thêm một cái diện tích mới. Cũng là một cái dự án khá là đặc thù bởi vì họ là một cái vendor chính cho Samsung, và Samsung thì như bạn biết ấy, là một cái tập đoàn toàn cầu, thì họ có những cái tiêu chuẩn, có những cái tiêu chuẩn rất là khắt khe. Có một cái đau đầu nhất tức là nó như thể một cái công trình phức hợp nhiều chức năng và được tổ hợp ở trong một cái hạng mục, trong một công trình. Đây chính là cái phương án mà mình sẽ lên để phải phân tích cho chủ đầu tư những cái nhược điểm là như thế. Nhưng mà nếu như họ đồng ý cho mình mà làm 6 tháng thì mình có thể làm được. Cái khu đất này là theo chủ đầu tư đang thông tin, nó còn là khu đất dịch vụ nữa cơ. Chứ nó không phải là đơn giản là nằm trong không, khu cái đất dịch vụ hay không, đất dịch vụ không sao, bọn em phải lốt vào để yêu cầu với lại khách hàng, chủ đầu tư, bởi vì cái đất bên cạnh là vẫn còn nữa, nên là chắc là người ta sẽ phải lấy thêm đất để đảm bảo. Cái nhà này nếu mà chỉ cần thêm 7% hoặc 8% đất nữa thì nó rất có không gian. Không gian để đảm bảo cho cái việc là lấy hàng này, giao thông này, cây xanh này, nên là cái việc đấy là anh nghĩ là cần thiết để làm cái việc đấy. Cái cây này nó rất là lâu rồi, nhưng mà bọn em thiết kế, bọn em phải làm thế nào để đẩy được cái thảm cỏ vào trong cái đấy để không được phép chặt cái cây đấy đi. Giữ lại 4 cây đấy ạ. Phải giữ lại cái hàng cây đấy. Dự án này là tiến độ là bao nhiêu lâu? 4 tháng rưỡi đúng không? 4 tháng rưỡi mà bây giờ mà xây tường với lại làm sàn 2 tầng thì nếu mà làm như này nó sẽ không bền được. Bởi vì em xây tường xong là em phải chát ngay là em phải sơn ngay thì nó sẽ không đảm bảo được vấn đề đấy. 100% là sẽ không đảm bảo được. Nếu chủ đầu tư mà vẫn yêu cầu cái việc đấy thì mình phải nói với họ là nếu như nó không có thời gian nghỉ kỹ thuật như thế, không kịp để tường khô, không kịp để các thứ nữa thì nó sẽ không đảm bảo được chất lượng, mà giá thành nó sẽ cao. Nên là mình sẽ phải bảo với người ta chuyển sang cái phương án là phải một nửa phần xây tường, một nửa tường tôn để nó khớp với cái tiến độ của chủ đầu tư. Họ đã có một cái quỹ đất rồi, lúc đấy mình lại phải giải thích, mình lại phải đưa ra các cái tiêu chuẩn để thuyết phục họ để làm thế nào, tính toán các cái chi phí đầu tư, dự án tài chính, rồi rất nhiều thứ để làm nào đấy để họ có thể là mở rộng thêm được cái quỹ đất. Thực sự cái dự án này nó được diễn ra rất là nhanh. Có lẽ tổng thời gian từ lúc chúng tôi nhận được cái nhiệm vụ của khách hàng cho đến lúc làm xong cũng chỉ hơn 5 tháng thôi, và trong đó là hơn 4 tháng là thi công rồi. Cái nhà xưởng này là nhà xưởng nó không có hệ thống trần, nên là toàn bộ các hệ thống đang là mình nhìn thấy đây là toàn bộ là nhìn thấy bằng mắt thường được hết. Nên là khi thi công thì cái tiêu chuẩn kỹ thuật nó sẽ cao hơn, độ thẳng thì độ dốc và độ sắc nét các thứ. Về thiết bị, lắp đặt thiết bị thì nó yêu cầu cao hơn. Các cái đường cắt bê tông này, cái đường cắt này để tạo cái việc mà co giãn khi mà cái kết cấu bê tông nó co giãn theo cái thời tiết. Vì vậy mà khi trám vá chúng ta phải đặc biệt chú ý và chúng ta phải trám vá làm nhiều lần. Thời gian này là cũng thời gian là rất là căng thẳng, cần phải gọi là nỗ lực hơn nữa để có thể là hoàn thành đúng cái tiến độ được giao. Mọi cái sai sót đều phải trả giá, và trả giá rất đắt. Nên là cái cẩn thận và cái tỉ mỉ mình nghĩ đó là quan trọng nhất. Nó phải thẳng hết cả cái trục điều hòa này. Đây bây giờ nó cứ cái thò cái thụt ra này, cái ấy này. Em đừng đo cái chân. Em đo chân nó không chuẩn. Với mặt hàng bê tông của chúng tôi làm với cả bên Delco thì Delco yêu cầu rất khắt khe về vấn đề chất lượng. Đầu ra đảm bảo độ sụt và cường độ lén bê tông phải đủ đạt mác theo yêu cầu của Delco. Bên công ty thì Delco thì họ đưa ra một cái tiêu chí về chất lượng cũng như là tiến độ, yêu cầu các đơn vị cung cấp cho bên tôi là phải đáp ứng đúng bằng tất cả các hình thức là phải đáp ứng chuẩn thời gian cũng như tiến độ.
Sao bọn em bây giờ bọn em lại đẩy ra kế hoạch là ngày 29, nó bảo ngày 30 xong 8-9 giờ, bây giờ tự nhiên đẩy ra kế hoạch là ngày mùng 1. Bây giờ em alo luôn đi, em alo luôn đội đấy đi. Alo luôn đội EOC tuyên ngày mai đêm nay cho xông điện, cho kiểm tra điện cho 2 khu kho. Nhưng bây giờ họp là 7 giờ tối thì bây giờ vẫn còn kịp để làm. Mai cho kho 2 và đêm mai sẽ đổ kho 2. Còn chiều mai đổ kho 1. Đúng 10 giờ 30 là phải xong, kể cả chủ đầu tư người ta không đi vào bên trong. Tại vì bọn mình hiểu là cái thời gian đối với lại các nhà đầu tư là rất quan trọng. Bởi vì các hợp đồng thì họ đã được ký sẵn, đơn hàng thì họ phải thực hiện. Trong khi đó là cái việc thay đổi thì là để họ tối ưu hóa. Còn cái gì mà nằm trong cái khả năng mình có thể thực hiện được thì mình vẫn phải hỗ trợ cho nhà đầu tư. 우선은 다른 회사랑 비교했을 때 대응력이 가장 빨랐고, 그리고 어떤 문제가 발생을 했을 때 그거에 대한 대안 수립이나, 그리고 이제 실무자가 건설 공사를 모르는 상황에서도 그거를 쉽게 이해할 수 있게끔 도면이나 이런 부분을 빠른 시일 안에 전달을 해줘서 Mình nhìn thấy những người công nhân mà đến giờ người ta đi đến ăn ấy, đi vào mình thấy là rất là tiện ích này, sạch sẽ này, gọn gàng này, không gian thoáng đãng này. Họ ngồi ăn nó một cách rất là vui vẻ và thoải mái. Thì mình thấy đấy là những cái thứ mà mình khá là vui và thấy rất là hài lòng cái chuyện đó. Tất nhiên là phải cảm ơn nhà đầu tư, họ đã cùng đồng hành cái việc đó. Cũng nói vui một ý này nữa, anh em vẫn hay đùa, tức là thực tế thì gần như 100% các dự án của Delco khi mà làm xong thì nhìn đẹp hơn là trong các bản vẽ hay trong các phối cảnh. Nó cũng đúng thôi, bởi vì là Delco làm cái việc đó bằng tất cả tâm huyết, rất là kỹ lưỡng từng ly từng tí một. Bọn mình có rất nhiều các cái nhà đầu tư FDI khi mà vào làm, và bọn mình đã là những cái nhà tổng thầu. Thì sau khi mà xong hết các dự án, bọn mình đồng hành với họ, thậm chí có những dự án cho đến bây giờ là 5 năm, 10 năm rồi, thì bọn mình vẫn đang giúp đỡ, vẫn đang support cho họ, vẫn chia sẻ. Và sau khi mà hoàn thành các dự án thì bọn mình đều trở thành những cái đối tác, đều trở thành bạn bè với nhau. 初めて、ベトナムに来て、驚いたことは、ミスターマンと、デルコという会社の、ミスターマンのリーダーシップと、デルコという会社の組織には驚かされました。ミスターマンは最初からすごく私たちに親切にしてもらい、食事等も一緒に行き、お互いが分かられるようにして今に至っております。